Ngày hôm ấy, chuyện tình dài suốt cả một chặng đường thanh xuân chính thức chia hai ngã rẽ. Lối anh bước, đường em đi. Vốn dĩ ngay từ khi mới bắt đầu chúng ta lặng thầm yêu, rồi đến cuối cùng là lặng lẽ tổn thương. Trên đời này có rất nhiều lý do khi người ta chọn cách rời bỏ nhau. Chung quy lại đều bởi trái tim đã nhạt tình, hứa hẹn đã phôi phai. Điều khiến em cảm thấy u sầu nhất chính là anh kết thúc mọi thứ bằng hai chữ thương em. Chắc anh không biết hai chữ thương em ấy nặng đến mức nào. Chẳng ai thương mà đánh tâm rời đi, chẳng ai thương mà để em chơi vơi trong câu chuyện tình yêu của chính mình. Suy cho cùng, một cuộc tình tàn, dù người ở lại hay rời đi đều có những vết đau sâu hoắm. Em dành thanh xuân cho anh dành tuổi trẻ cho em, nhưng sau cuối chúng ta lại không chung thân cuộc đời cùng với nhau. Âu đó cũng là sự lựa chọn của con người, đừng đổ lỗi tại duyên ngắn phận mỏng. Có thể ngay từ lần gặp đầu tiên, đó là sự rẽ lối của duyên phận. Bởi duyên phận nên chúng ta gặp được nhau, nhưng ở bên cạnh hay buông bỏ chắc chắn là sự lựa chọn của mỗi người. Anh chọn cô ấy, một nhát dao găm thẳng vào tim em, mọi thứ tan nát đến vỡ vụn. Nếu trái tim anh đã rung động với một bóng hình khác, em sẽ rời đi, nhưng thà anh đừng thương hại với hai chữ thương em. Có lẽ em sẽ bớt đau và nén chặt nỗi xót xa thật sâu trong tim mình. Anh vẫn ở đó, nhưng tình yêu năm ấy đã lụi tắt. Ngọn lửa yêu tưởng chừng chờ đến ngày tỏa sáng, nay chỉ còn leo lét đốm tàn tro. Em đã gom hết nhiệt thành cho tình yêu, bây giờ khóc cũng trong nức nghẹn tuyệt vọng. Những lời hứa theo gió bay đi, những câu yêu theo thời gian đến ngày tàn cuộc. Tình yêu tựa như một cuộc phiêu lưu đầy mạo hiểm, có thể là nụ cười hạnh phúc, cũng có thể là nước mắt đẫm mi. Không ai biết trước được cuối chặng đường ấy liệu cái nắm tay có còn thắt chặt, liệu trái tim có còn cuộn trào thương nhớ, hay liệu lòng người bội phản mang tình yêu xé thành trăm mảnh. Khi người ta nói câu thương nhau, nghĩa là dù trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng sẽ không chọn cách buông tay. Thương em thì hãy để em cảm nhận được bình yên và tự tin để cùng vun vén xây đắp niềm tin. Những lời sau cuối anh nói chính là con dao cắt đứt tất cả sợi dây liên kết giữa hai chúng ta. Tình yêu năm ấy giờ chỉ còn là kỷ niệm, từng mảnh ký ức sắc lẹm, cứa nát tin yêu, vỡ vụn ước hẹn. Người ngoài cuộc phán xét, người trong cuộc đớn đau. Em chưa từng oán trách, chút hơi tàn tình yêu ấy em giữ lại cho riêng mình em. Thế nên anh này, hãy chỉ nói yêu thôi, đừng nói thương em, có được không? Nhiều người tìm thấy nhau và gắn bó với nhau hết cuộc hành trình của cuộc đời, nhưng cũng có những người điểm bắt đầu là hạnh phúc, chạm dừng chân lại xót xa. Người ta vẫn luôn cho rằng hai người xa lạ tìm thấy nhau giữa thế gian tấp nập chính là nhờ vào sự chỉ lối của sợi dây duyên phận. Cho đến khi rời bỏ một cuộc tình, họ lại bám víu duyên đã tan, nợ đã hết để xoa dịu những thương tổn in hằn. Và câu chuyện của chúng mình có lẽ cũng bởi không còn nợ nhau nên chọn cách kết thúc yêu thương trong lặng thinh. Quên một người từng là cả khoảng trời đẹp đẽ, không dễ dàng như những gì chúng ta tưởng tượng. Từng góc phố, từng kỷ niệm, dày xéo gợi nhớ thật nhiều đến cuộc tình đã thuộc về dĩ vãng. Có một câu nói thế này: không còn nỗi đau trường tồn, chỉ có nỗi đau vì cố chấp mà cứ ôm giữ mãi. Ngày hôm ấy, chúng mình im lặng, nhìn tình yêu bao năm vỡ tan tành như mảnh gương rạn nứt. Vốn dĩ, gương vỡ rồi chẳng bao giờ có thể hàn gắn như cũ. Trong thâm tâm, cả hai người đều tự hiểu rằng đã đến lúc gửi câu chào tạm biệt cho đoạn đường thanh xuân có bóng hình nhau. Kỳ thực mà nói,
Những năm tháng mang dây sưng người yêu, mình đã sống trọn vẹn và chân thành. Thế nên đến cuối cùng, không ai nói lời trách móc hay hờn giận vì không giữ được trái tim của đối phương. Tình yêu thuộc về câu chuyện của cảm xúc. Một khi hết yêu, người ta chẳng thể dối lòng mà bước tiếp cạnh nhau. Nhưng tình yêu cũng có sự dung hòa của lý trí. Vậy mà đến cuối cùng, lý trí không thắng nổi trái tim. Mình đã chia tay nhau. Trong câu chuyện của đôi mình, duyên nợ đã trả xong. Mỗi người sẽ lại bắt đầu một hành trình mới, không còn là của nhau. Em lật dở từng trang nhật ký ngày còn yêu. Cả khung trời mộng mơ chết dần vì thực tại nghiệt ngã. Tình yêu không thể mãi màu hồng khi cuộc sống dồn anh và em vào những bức tường chất chồng nỗi lo. Em vẫn thường nghĩ, nếu yêu đủ lâu, tình đủ sâu, thì những thử thách ngoài kia sẽ hóa hư vô. Nhưng em không hiểu, khi cuộc tình hóa thành thói quen, người ta không còn nồng nhiệt tìm cách bùng lên ngọn lửa yêu như thuở ban đầu. Những tiếng thở dài trong đêm, giọt nước mắt mặn đắng sau bao lần cãi vã đã nhấn chìm yêu thương vào hồ sâu tuyệt vọng. Sự cố chấp ôm giữ trái tim không còn thuộc về mình, giống như việc em mang sợi dây để buộc ngọn gió vậy. Em đã mệt nhoài đứng trước vực thẳm dạn vỡ. Em cũng đành chấp nhận rằng đoạn nhân duyên em dành cả thanh xuân bồi đắp đã đến lúc phải buông bỏ. Số phận sẽ lối cho mình tìm thấy nhau, nhưng cũng chính duyên nợ lại trở thành lý do để chối bỏ yêu thương. Dẫu sao, mình từng dành cho nhau trọn vẹn yêu thương ở quãng thời gian đẹp nhất đời người. Chia tay là chấm hết cho những ước hẹn sau này, thế nên dù với bất kỳ lý do gì đều không quan trọng nữa. Buông bỏ trong im lặng, đến câu chúc phúc chẳng thể thốt nên lời. Lãng quên hay khắc ghi kỷ niệm, suy cho cùng là lựa chọn của mỗi người.